Tháng 1 năm 2026, trong khi cả thế giới đang dán mắt vào những điểm nóng ở châu Âu hay chảo lửa ở Trung Đông, thì tại châu Phi, một cột mốc bi thảm vừa lặng lẽ trôi qua. Ngày 9 tháng 1 năm 2026 đánh dấu đúng 1.000 ngày cuộc nội chiến Sudan bùng nổ. Và ngay cạnh đó, tại đất nước Congo, một cuộc chiến tranh khác cũng đang âm ỉ cháy, đe dọa bùng nổ thành thảm họa trên toàn cầu. Tại sao cuộc nội chiến của hai đất nước xa xôi này khiến chúng ta không thể bỏ qua? Bởi vì cuộc chiến của họ, máu của họ lại đang liên quan trực tiếp đến túi tiền và cuộc sống tiện nghi của chúng ta. Đây không phải là những cuộc xung đột sắc tộc đơn thuần, mà đây là cuộc chiến của những ông trùm giấu mặt. Một cuộc chiến vì vàng và vì những viên đá nhỏ bé dùng để làm pin điện thoại. Chiếc điện thoại thông minh mà bạn đang cầm hay chiếc xe điện đời mới mà chúng ta thường ao ước. Trái tim của những thiết bị này không nằm ở thung lũng Silicon hay những dây chuyền lắp ráp hiện đại ở Trung Quốc. Nó nằm sâu trong những hầm mỏ tối tăm, ẩm thấp và đầy mùi thuốc súng ở châu Phi. Sudan và Congo chính là hai quốc gia sở hữu những thứ kim cương này. Đất nước Sudan giống như một gia đình giàu có, sở hữu một khối tài sản khổng lồ là những mỏ vàng lộ thiên. Bạn chỉ cần cúi xuống là nhặt được vàng. Nhưng bi kịch thay, gia đình này lại có hai người con trai là hai vị tướng cầm quân, và cả hai đều muốn làm chủ gia đình. Người thứ nhất là tướng Burhan, đứng đầu quân đội chính quy của nhà nước. Người thứ hai là tướng Hemeti, đứng đầu lực lượng bán quân sự có tên là lực lượng hỗ trợ nhanh RSF. Ông ấy xuất thân là một tay buôn lạc đà đi lên từ đường phố, nắm trong tay đội quân thiện chiến và tàn bạo. Ban đầu, hai ông bắt tay nhau, cùng nhau lật đổ chính quyền để chia nhau quyền lực. Nhưng một núi không thể có hai hổ. Khi miếng bánh quyền lực và lợi nhuận từ vàng quá lớn thì tình anh em cũng tan vỡ. Và thế là vào tháng 4 năm 2023, họ quay súng bắn nhau ngay giữa thủ đô Khartoum. Và đến nay, cuộc chiến ấy đã kéo dài gần 3 năm. Nhưng nếu chỉ nhìn hai ông tướng đánh nhau tranh giành ghế tổng thống thì câu chuyện có lẽ đã đơn giản hơn rất nhiều. Điều mà khiến cuộc chiến này trở nên tàn khốc và dai dẳng chính là vàng. Lực lượng hỗ trợ nhanh của tướng Hemeti đang kiểm soát hầu hết các mỏ vàng béo bở ở vùng Darfur. Họ không dùng vàng để xây trường học hay bệnh viện. Họ thiết lập một đường dây buôn lậu khổng lồ. Vàng từ các mỏ ở Sudan được chở bằng máy bay sang các nước vùng vịnh giàu có để bán lấy tiền đô la. Và rồi từ đó, ngay lập tức tiền được dùng để mua tên lửa, súng đạn, xe bọc thép chuyển ngược lại về chiến trường. Đó là một vòng tròn ma quái: đào vàng, bán vàng, mua súng và dùng súng để chiếm thêm mỏ vàng. Người dân Sudan kẹt ở giữa, họ trở thành nạn nhân của chính sự giàu có trên đất nước của mình. Hàng triệu người phải bỏ nhà ra đi, không phải vì họ muốn di cư, mà vì ngôi nhà của họ đang nằm trên các mỏ vàng và các phe phái đang muốn chiếm giữ. Trong khi đó, phe quân đội chính quy của tướng Burhan thì nắm giữ vị trí chiến lược khác, đó là cảng Sudan bên bờ Biển Đỏ. Nếu Hemeti nắm giữ các mỏ vàng ở phía Tây, thì tướng Burhan đang nắm giữ yết hầu của đất nước ở phía Đông. Đây là cửa ngõ duy nhất để hàng hóa ra vào đất nước. Burhan không có vàng để bán, nhưng ông ta nắm trong tay quyền thu tô. Nước láng giềng là Nam Sudan có dầu, nhưng muốn bán ra thế giới, họ phải bơm dầu qua đường ống chạy xuyên qua lãnh thổ Sudan để ra biển. Mỗi thùng dầu đi qua, Burhan thu tiền phí trung chuyển. Đó là nguồn tiền mặt khổng lồ để nuôi bộ máy chiến tranh. Như vậy, bức tranh cuộc chiến thực ra là cuộc đối đầu giữa hai nguồn tiền. Một bên là tiền vàng từ các mỏ lậu của phe nổi dậy, và một bên là tiền thuế và phí cảng biển của quân đội chính quy. Cuối cùng, khổ nhất thì vẫn là người dân. Khi hai con voi khổng lồ giày xéo lên nhau để tranh giành đồng cỏ, thì cỏ dưới chân chính là những người dân vô tội bị nghiền nát. Rời khỏi những sa mạc đầy cát và vàng của Sudan, chúng ta hãy đi xuống phía nam đến với những cánh rừng rậm rạp của Cộng hòa Dân chủ Congo. Nếu ví trái đất là một cơ thể người thì Congo chính là lá phổi, nhưng đồng thời cũng là cục pin của thế giới. Congo chứa đựng 70% trữ lượng coban của toàn thế giới. Coban là một thứ kim loại màu xanh, thành phần không thể thiếu để làm ra pin lithium. Loại pin đang chạy trong chiếc điện thoại, chiếc laptop và cả những chiếc xe ô tô điện của VinFast hay Tesla mà chúng ta đang thấy ngoài đường. Không có coban của Congo, cuộc cách mạng xe điện xanh sẽ chỉ nằm trên giấy mà thôi. Đáng lẽ ra, với kho báu độc quyền đó, người dân Congo phải giàu nứt đố đổ vách, phải sống trong sung sướng như những ông hoàng giàu mỏ ở Ả Rập.
Nhưng thực tế thì sao? Họ đói nghèo, họ cùng cực, một nghịch lý hết sức đau lòng. Chính phủ Congo giống như một người chủ nhà yếu ớt, bất lực nhìn kẻ trộm vào nhà mình mà khuân đồ đi. Miền Đông Congo là nơi tập trung nhiều mỏ khoáng sản nhất. Và tại đây, một nhóm vũ trang tự xưng là phong trào 23 tháng 3, hay gọi tắt là M23, đang hoành hành. Điều kỳ lạ là dù mang tiếng quân đội nổi dậy trong rừng, nhưng nhóm M23 này lại được trang bị những vũ khí tối tân hiện đại. Họ có kính nhìn đêm, có súng trường đời mới, có hệ thống thông tin liên lạc mà ngay cả quân đội chính quy của nhiều nước còn chưa có. Nhiều báo cáo điều tra quốc tế đã chỉ ra rằng M23 thực chất là một công ty bảo kê trá hình. Họ chiếm đóng các khu mỏ, bắt người dân xuống hầm đào bới tìm kiếm những viên đá coban, để rồi bán lại với giá rẻ cho các thương lái trung gian. Những thương lái đó lại tuồn hàng qua biên giới, rồi từ đó khoáng sản được rửa sạch nguồn gốc, đóng gói và xuất khẩu sang các nước châu Á hay phương Tây. Tại sao cuộc nội chiến ở hai quốc gia này Liên Hợp Quốc không can thiệp? Tại sao các nước lớn không làm gì để ngăn chặn? Bởi vì chính các nước lớn họ cũng đang hưởng lợi từ sự hỗn loạn này. Nhìn rộng ra bàn cờ thế giới năm 2026, châu Phi không còn là lục địa đen bị lãng quên ngày nào nữa, mà đã trở thành chiến trường không tiếng súng giữa các cường quốc. Thứ nhất, hãy nói về Trung Quốc. Họ là công xưởng của thế giới, họ cần nguồn nguyên liệu khổng lồ để duy trì vị thế. Trung Quốc xây cầu, xây đường, xây cảng biển miễn phí hoặc cho các nước châu Phi vay ưu đãi. Và đổi lại, họ muốn quyền khai thác mỏ. Cách làm này rất hiệu quả vì lợi ích hiện ra trước mắt. Tuy nhiên, nó cũng khiến các nước châu Phi lún sâu vào nợ nần và phụ thuộc hoàn toàn vào Bắc Kinh. Thứ hai là người Nga. Người Nga không có nhiều tiền để xây cầu như Trung Quốc. Nhưng họ có thứ khác mà các nhà lãnh đạo ở châu Phi đang rất cần. Đó chính là sự bảo vệ an ninh. Thông qua tập đoàn lính đánh thuê nổi tiếng Wagner mà sau này đổi tên và sáp nhập thành Quân đoàn châu Phi, Nga cung cấp vệ sĩ, cố vấn quân sự và vũ khí để bảo vệ ghế ngồi cho các tổng thống hoặc các tướng lĩnh đảo chính. Đổi lại, Nga được quyền khai thác mỏ vàng. Ở Sudan, dấu ấn của lính đánh thuê Nga rất đậm nét trong việc hỗ trợ các phe phái để đổi lấy dòng chảy vàng về Moscow. Qua đó, giúp nước Nga lách qua các lệnh cấm vận kinh tế của phương Tây. Và cuối cùng, không thể nhắc đến Mỹ và phương Tây. Sau nhiều năm bỏ bê châu Phi để tập trung vào Trung Đông hay Đông Âu, giờ đây họ đang vội vã quay lại. Đơn giản vì họ sợ Trung Quốc sẽ độc chiếm toàn bộ nguồn cung coban và đất hiếm. Nếu điều đó xảy ra, ngành công nghiệp xe điện và quốc phòng của Mỹ sẽ bị bóp nghẹt. Vì thế, Mỹ đang ráo riết tài trợ cho dự án đường sắt chạy xuyên qua châu Phi để vận chuyển khoáng sản ra biển, hòng cạnh tranh với Trung Quốc. Như vậy, Sudan hay Congo thực chất đang là nạn nhân của một cuộc chiến tranh ủy nhiệm. Nghĩa là các nước lớn không trực tiếp mang quân đội đến chiến đấu, mà họ bơm tiền, bơm vũ khí cho các phe phái địa phương đánh thay cho họ. Người Mỹ ủng hộ phe này, người Nga ủng hộ phe kia, người Trung Quốc thì cố gắng làm ăn với cả hai. Kết quả là các nước châu Phi tan hoang, còn tài nguyên thì cứ thế chảy ra nước ngoài. Người ta hay gọi đây là lời nguyền tài nguyên, nghe có vẻ thì mê tín, nhưng đó là một thuật ngữ kinh tế có thật. Nghĩa là những quốc gia càng giàu tài nguyên thiên nhiên thì lại càng nghèo đói, càng chậm phát triển và hay xảy ra chiến tranh hơn những nước nghèo tài nguyên. Tại sao lại vô lý? Tại sao lại có sự ngược đời như vậy? Vì tiền kiếm được từ bán tài nguyên quá dễ dàng. Các nhà lãnh đạo không cần phải vắt óc suy nghĩ làm sao để phát triển giáo dục, công nghệ hay sản xuất. Họ chỉ cần ký giấy bán mỏ là có tiền. Điều này tạo ra một tầng lớp quan chức tham nhũng, lười biếng, giàu có và sống tách biệt với người dân. Thứ hai, tài nguyên làm nảy sinh lòng tham từ bên ngoài. Không một cường quốc nào muốn thấy châu Phi mạnh và tự chủ. Họ muốn các nước này mãi mãi chỉ là cái kho cung cấp nguyên liệu thô, giá rẻ. Nếu một ngày nào đó, một nhà lãnh đạo châu Phi đứng lên và nói rằng tôi sẽ không bán quặng thô nữa, tôi muốn xây nhà máy sản xuất pin ngay tại đất nước tôi để bán sản phẩm giá cao, thì rất có thể chỉ vài tháng sau, đất nước đó sẽ xảy ra đảo chính hoặc nội chiến. Lịch sử đã chứng minh điều này rất nhiều lần rồi. Vậy, tương lai nào cho Sudan và Congo? Với tình hình thế giới đầy biến động như hiện nay, khi mà nhu cầu về vũ khí và công nghệ ngày càng tăng cao, thì cuộc chiến ở đây sẽ khó có thể kết thúc. Nó có thể sẽ không còn là những trận đánh lớn ầm ĩ trên báo đài, mà sẽ chuyển sang dạng xung đột dai dẳng và âm ỉ.
các vùng mỏ sẽ trở thành những tiểu vương quốc riêng biệt do các chùm quân sự cai quản. Tuy nhiên, chúng ta vẫn thấy ở đâu đó những tia hy vọng. Thế hệ trẻ châu Phi ngày nay họ đã khác. Họ có Internet, họ có tri thức và họ đang bắt đầu đặt một câu hỏi. Các làn sóng phản đối sự can thiệp của nước ngoài đang lan rộng ở Tây Phi. Người dân bắt đầu hiểu rằng muốn thoát nghèo, họ phải tự làm chủ vận mệnh của mình, phải đoàn kết lại thay vì cầm súng bắn nhau vì lợi ích của người nước ngoài. Câu chuyện về Sudan và Congo không chỉ là câu chuyện của châu Phi, nó là tấm gương phản chiếu chính thế giới hiện đại của chúng ta. Sự tiện nghi hiện đại mà chúng ta đang hưởng thụ, một phần nào đó được xây dựng trên chính sự bất ổn của những quốc gia này.